mua chiếc này à. Rồi mình làm mua lại em nha. Muốn này là được ngày hôm qua. Không giờ mua đâu. Đấy, xe máy bay. Xe máy bay tiệm cốt nha. Chiếc xe máy bay. I believe I can fly. Cấp thấy xe chạy đây. Để xe điều khiển chạy có xíu vậy. Đây bắp. Chuẩn bị. Bắp dí theo. Mình mỗi lần lấy rồi gì là phải bục quá trơn. Bắp gặm cái đó tới cho ba. Bắp gặm rồi cho tới ba. Bên muốn tiêu rồi. Không ơi, nó tin, còn muốn cục duy nhất thôi vậy. Hả trời? Ủa? Mai là lý ra là không quay clip rồi á. Mất cục bên nó tiêu rồi.
ăn trước thì quay ăn trước. Đó. Bây giờ quay ngược chiều nha. Cổ này mới quay đúng à. Game over. Dẫn này nha. Đó, xem cái này. Cái này biết sao cái này chạy không? Tại cái này nó hẻ. Tại phải lực là không cái này á. Thằng quay nó phải rải ý được chiếc xe lên chuyến đặt này. Đó. Để làm này với chiếc này luôn. Được chiếc nha. Đây chiếc này nó mượn chạy là nó khóa lắm. Chiếc này khóa lắm. Nè. 1, 2, 3. Chiếc máy bay này các bạn xem nha, cái này làm cho giống motor thôi chứ không phải motor thiệt. Để chạy một cớp nha. Có là cái quay mà bạn thấy không, quay sắc sảo không? Thấy không, cái sạo nha các bạn nha. Đó, giờ mình phải kéo đi nha. Ui, Bắp, em thấy con. Quay con nè ba ơi, quay con nè. Ba chứ sao bạn? Bây giờ ông thầy á, chiếc xe này mình phạt đó rồi, thấy mình gò sao? I believe I can fly. Bắp chạy ra cắn lên bắp. Đó mẹ thấy chưa? Rồi nó bợm luôn, ăn chụp thân đời mình cũng phải chứ. Chứ ai có con bắp này. Quá ha. Ly à, đi lượm nè, quá vậy ha. Tụi nó qua một cái mà lại lượm này. Bắp dĩ thiên thê. Để vậy á. Cái này thì nó chạy nè, thì có quay cái quẹt nè. Mới chạy nó nổi cái bạc này nha. One, two, three, and one. Đi nè. Ok, bây giờ qua chạy đây nha. Bắp dĩ theo nè bắp. Dĩ theo, dĩ theo. Xe nhỏ, xe lớn, xe nhỏ, xe lớn. Ôi, để ra các bạn nói chiếc xe lần nào có cái quạt chưa? Hả các bạn? Bạn có chiếc xe nào mà có cái quạt hay này chưa? Chưa. Đó, bạn thấy chưa? Rất là hay luôn nha. Đó, thôi rồi gọi đây. Các bạn xem là nó hay làm quá chuyện gì. Có cái xe thì quay mà nó làm cho đầu đi lại trong đây thì có cục này nè. Các bạn thấy chưa? Cái cục này nó sẽ đánh hơi cho cái này. Còn cái này nó sẽ dây nè. Không, cái này nó sẽ có cái chốt ở ngay chỗ cái này á. Đó, cái bánh răng cái này nó sẽ kết nối với này. Các bạn có thể làm cho cái này xoay. Đó, hai nguyên là trọng á, hay chưa?
Run. Bạn bắt mình nó đẩy nó cắn thằng nó chăn lên nước. Đâu quăng lên cho bắp nó chụp thử được không? Quăng từ đây vô đây kia cái thử được không? Vô đây nè. Chân đụng xa kìa. Tay Quăng vô kia. ok. Bắt bắt. Ý, ghê quá anh mặt quỷ. I believe I can fly. Các cô có thể đá cho ta là một quỷ trên trời đây. Đúng rồi. Các bạn hãy xem mình còn chuyện ngược tí nha. Vô đây. Ok. Để cùng mình đi ra đây. Biết đâu không đi vô bếp nữa. Nóng quá. Chiếc bàn cho ăn. Chiếc bàn. Cực cứng luôn nha. Nào bút 3D đúng không? Cái này mình làm được bút 3D.